Khi cầu thủ đá bóng nhưng hệ điều hành lại là nhiếp ảnh gia, Văn Dương cầm chiếc máy ảnh đắt hơn quỹ lương cả đội. Chụp như này thì lại bố zoom đi bắn tỉa luôn. Làm lại đi. Được rồi, lấy nét được rồi, làm lại đi. Làm lại đi. Làm lại. Cậu có cái ảnh để đâu? Sời đi đầu kìa, ơi sời. Đấy, chơi bắn đi. Đấy thôi. Chụp Randy kìa. Dương ơi! Dương ơi!